100 khối Rubik các loại, tổng cộng 100 điểm. Sau khi xáo trộn, mỗi 10 giây của băng chuyền sẽ đẩy ra một khối. Trong khu vực chỉ định, người chơi phải tính toán và khôi phục các khối Rubik này về nguyên thành phẩm. Tổng điểm của các khối Rubik đạt từ 80 điểm. Thử thách thành công. Chơi Rubik được 10 năm, chưa bao giờ mình nghĩ mình phải đứng một chỗ và chinh phục cái thử thách với số lượng Rubik lớn như thế này. Đây là một cái thử thách rất khó khăn đối với mình. Quý vị và các bạn thân mến, sẽ có 8 loại Rubik với những số điểm tương đương theo một cái tiêu chuẩn mà chương trình đã đưa ra, được chúng tôi hiển thị trên màn hình. Với cục Rubik 3x3x3 được 0,7 điểm. Rubik Scooby một khối thì được 1,5 điểm. Rubik 2x2x2 mỗi khối làm được 0,3 điểm. Rubik 3x3x3 một tay một khối thì được 2 điểm. Rubik Paramins một khối nhận 1 điểm. Rubik 2x3x3 mỗi khối sẽ được 1 điểm. Rubik 1x3x3 mỗi khối là 0,5 điểm. Và Rubik 4x4x4 khó nhất mỗi khối 3 điểm. Cái Rubik thì nó là không phải là đều như nhau cả, nó là các loại Rubik khác nhau, cho nên là xử lý ở trong cái tình huống đấy là cực kỳ khó. Và nếu như mình mà làm ấy thì chắc là chỉ được khoảng chục con là mình chuột rút. Khi nhìn số điểm của 8 cục Rubik, mình đã nghĩ được ngay chiến thuật để hoàn thành cái thử thách này. Tôi có thể là xin giải thích tại sao cái màn xoay Rubik này nó lại xuất hiện ở trong siêu trí tuệ Việt Nam. Đầu tiên là cái tốc độ tư duy, cái tốc độ về mặt thị giác, nó sẽ chỉ huy cái động tác tay để chọn những cái bước giải tối ưu trong cái khoảng thời gian ngắn nhất. Cái thứ hai nữa là nó cũng liên quan đến cả cái tư duy về tính toán các cái dạng Rubik khác nhau. Thưa quý vị, chúng ta sẽ tính về tốc độ của nhân vật này. Mời quý vị cùng xem qua đào cụ của bạn ấy. Trước khi bắt đầu khiêu chiến, các trợ lý khoa học đã tiến hành đem 100 khối Rubik giao cho khán giả tùy ý xáo trộn, sau đó mang về khu vực chỉ định. Thưa quý vị, 100 chiếc Rubik đã được khán giả tại hiện trường giúp chúng tôi phá và đã được đặt ở trên khu vực này. Và nếu như quý vị thấy ở đâu có hình cây cờ màu đỏ, có nghĩa là cục Rubik đó phải được thực hiện một tay. Sẽ có 10 cái Rubik cuối cùng của 4 vị giám khảo. Mời quý vị lên phụ cho vui ạ. Dạ xin mời. Thưa quý vị, bây giờ là lớp học vỡ lòng về Rubik cho quý vị. Và cái cục này là 1x3x3x3 nè. Em phá ra giùm anh cái. Này là 2x2x2. Em mời anh. Cái cục này là cục cơ bản mà nhà mấy cháu em chơi 3x3x3. Em mời anh Sâm. Dạ. Đây cái là Scooby đây. Cái này em mời anh Trí. Dạ. Tôi muốn cục này. Quên. Thế quý vị thấy không? 4x4x4 những cái thứ mà hát não như thế này thì chúng tôi dành tặng cho nhà thiết kế Công Trí. Dạ vâng. Còn em mê Ai Cập, em làm kim tự tháp. 10 giây là một con Rubik nó trôi qua. Trong 10 giây đấy phải vặn xong một con, mà có con thì vặn bằng một tay, có con thì vặn hai tay. Rất là khó khăn, rất là nghiệt ngã đằng khác nữa. Cái này mà tay mà cuống lên có khi vặn gãy cả Rubik. Dạ vâng, đúng rồi ạ. Nhưng mà cái cách của cháu có khác với cách của những người khác không? Mỗi người giải sẽ dùng công thức khác nhau để làm sao tối ưu được cục Rubik của mình. Nó sẽ dẫn đến là việc thời gian giải nhanh nhất. Mời các em đặt 10 cục cuối cùng của giám khảo vào. Các anh chị nghĩ cái này khó nhiều hay là khó ít? Cái này với tôi là khó nhiều này. Vừa phải nhớ cái cách vận hành Rubik làm sao cho nó đúng theo tiêu chuẩn, vừa phải nhanh tay nhanh mắt. Và với rất nhiều người khó, bởi vì tôi biết là các bạn trẻ Việt Nam rất nhiều người chơi, nhưng mà cũng chỉ chơi thế thôi. Chứ còn mà để mà tính thời gian mà tính như bạn ấy là 5-6 giây một cái, khi chúng ta chưa đếm hết 1, 2, 3, 4, 5 bạn đã xong một cái rồi thì đấy rất khó. Anh Sâm với những chia sẻ vừa rồi anh cho bao nhiêu điểm ạ? Bốn, có vẻ là lời nói không đi đối với lại điểm số thì phải. Không, cái này tôi nói là rất khó nhưng mà nó chưa phải là khó kịch trần với cá nhân tôi. Em nghĩ rằng là cái độ khó, dĩ nhiên là nó khó, nhưng mà cái khó lớn nhất ở đây của bạn có lẽ là áp lực về thời gian, về hoàn cảnh, về không gian. Bên cạnh những cái kỹ năng mà bạn ấy có sẵn thì Tiên tin là Thịnh phải có chiến thuật, bởi vì sẽ có những cái cục Rubik mình cảm thấy là mình bỏ qua được thì bỏ qua. Nếu mà cần giải quyết những cái cục Rubik mà có nhiều điểm hơn thì Tiên sẽ cho bạn ấy là 4 điểm. Tiên không nghĩ rằng là cái độ khó mà chương trình đem lại cho bạn Thịnh nó lại tàn nhẫn như vậy. Cứ 10 giây bỏ một cục, 10 giây bỏ một cục, mà đâu phải là một cục với một hình thù nhất định đâu, rất là nhiều hình thù khác nhau nữa và tính số điểm khác nhau nữa.
là một giám khảo, cương vị như tôi thì đứng một góc độ như một khán giả, tôi luôn muốn thấy bạn thành công với cái thử thách này. Tôi sẽ cho bạn 4 điểm, nhưng mà cộng thêm 1 điểm, tôi muốn thấy được điều đó và tôi khuyến khích bạn. Tôi cho điểm 5. Yes. Đã là 5 giờ rưỡi sáng rồi mà với cái khối lượng Rubik như vậy thật sự rất là khó. Tôi không nghĩ rằng Ngọc Thịnh có thể hoàn thành 100% được. Dạ vâng, một cái động lực rất lớn để cho mình hoàn thành được cái nhiệm vụ này. Tôi mà có cho điểm tôi cũng cho 5, tại vì cả đời tôi cũng không làm được cục. Chứ đừng có nói tới cả tháng. Mình cảm thấy số điểm này là khá là cao và đây sẽ là động lực để mình hoàn thành cái thử thách đề ra ngày hôm nay. Và bạn sẵn sàng chưa? Dạ vâng, em đã sẵn sàng ạ. Chúc bạn thành công nhá. Dạ vâng, xin cảm Cố ơn ạ. lên. Quý vị, các bạn thân mến, phần thi của Ngọc Thịnh bắt đầu. Đây là thử thách lần đầu tiên phải đối mặt. Ngọc Thịnh có chinh phục thành công hay không? Chúng ta hãy cùng chờ xem. Chiến thuật của mình sẽ là mình sẽ ưu tiên những cục có thời gian giải nhanh nhất và được số điểm cao nhất. Mà cái này mỏi tay lắm á. Kinh khủng. Tiếp nào. Sau khi giải quyết xong những cục đầu tiên thì mình cảm thấy khá là cuống. Cái thời gian nó gắt gao như vậy, mình xem thôi mình còn nín thở, mình còn căng thẳng thì huống chi cái người phải ngồi làm. Đối với những cục mà mình sẽ mất nhiều thời gian, ví dụ như 4x4 ấy, mình sẽ đặt nó lên bàn và mình giải thêm những cục khác nữa. Nãy giờ không bỏ sót cục nào anh ha. Có một cục nó để lại thôi. Để Có một dành cục làm mình nhớ lại để chứ không hề bỏ cuộc luôn. Có những cái viên mà bạn ấy không giải được lúc đó, bạn ấy giữ lại và quay lại cái viên mà mình không giải được. Tinh thần quyết tâm cực kỳ cao luôn. Lá cờ mới kinh. Chỉ cần quan sát một lần, bạn ấy có thể tư duy ra được chiến lược của 3-4 nước đi. Oh Wow. my god. Ồ. Hay quá. Rubik 2x2 với cái số điểm là chỉ 0,3 điểm thôi thì tôi nghĩ Ngọc Thịnh nên bỏ qua. Giải con 2x2 sẽ là dưới 5 giây và mình sẽ có thời gian để giải những cái cục khác. Lúc đầu thì là bạn ấy làm được tất cả các cái khối, nhưng mà về sau thì là bạn ấy sẽ có những chiến lược, có ví dụ như ít điểm quá thì là sẽ bỏ, hoặc là khối nào mà bạn ấy nhìn thấy rằng là có những cái bước để mà rất nhanh có thể giải quyết được. Ôi, giữ lại để giải cho bằng được. Đấy, giữ lại để giải. Và chưa kể là càng làm tay càng mỏi. Đúng rồi, mỏi tay. Càng ngày sẽ càng Lực mỏi. nó Trăm sẽ cái giảm. đó phải đơn giản. Cả trăm con Rubik như vậy xử lý trong cái khoảng như vậy thì nó quá là kinh khủng. Với tôi bạn ấy vẫn là một cái gì đó không tưởng. Cái khối 44 là cái khối khó nhất. Khối khó nhất mà nhiều điểm nhất. Cái tốc độ vận động rất là nhanh. Đây, cái lỗi nữa đấy. Cái kia lỗi. Một tay mới mệt. Bảy 75 cái rồi đấy. Tôi thậm chí tôi đến rất gần và lúc đấy tôi muốn là giúp cho các bạn mà đứng ở băng chuyền ấy là nó hay bị mắc lại, nó ảnh hưởng đến cái tốc độ của bạn. Thế rồi, nhanh quá đấy. Mình có giải cục Skibby được một nửa
và mình nhận ra cục Scooby này nó bị lỗi, nên là mình đã quyết định mình bỏ cục Rubik này luôn. Còn một tay nữa. Cố lên. Như chơi piano. Không thèm nhìn luôn. Tiên, cái cục 44 nó của anh. Yes. Hoàn tất thưa quý vị. Hay quá. Không thể tưởng tượng nổi, nhưng ngay bây giờ giờ ghi hình là 7 giờ sáng của ngày hôm sau thưa quý vị. Và với một cái tinh thần như thế này vẫn nở nụ cười trên môi, mà tập trung tinh thần, tôi nói thiệt bây giờ tôi nói được như vậy đã là một vấn đề. Còn bạn ấy còn phải suy nghĩ, vận dụng và làm với một tốc độ kinh ngạc. Tôi đứng kế bên, tôi nhìn, tôi không biết bạn ấy hoàn thành những giây cuối cùng như thế nào, y như ma thuật. Bây giờ hai cô thư ký của chúng tôi sẽ cho chúng ta biết có bao nhiêu thành phẩm chuẩn trong cái phần thi vừa qua. Bắt đầu. Mình thực sự không nhớ là mình đã bỏ bao nhiêu con, và hiện tại bây giờ mình đang rất là lo lắng với số điểm mình sẽ nhận được là bao nhiêu. 3 x 3 chính xác. Chính xác. Chính xác. Chính xác. Chính xác. Chính xác. One hand, chính xác. Chính xác. Không chính xác. Chính xác. Chính xác. Chính xác. Không chính xác. One hand, chính xác. 2 x 2, 3 x 3, 2 x 2, 3 x 3, 2 x 3, pyramid. Chính xác. One hand, 2 x 2, 1 x 3, chính xác. Scooby, chính xác. 3 x 3, chính xác. 2 x 3, không chính xác. Pyramid, chính xác. 3 x 3, Scooby. 3 x 3, 2 x 2, chính xác. 2 x 3, không chính xác. 4 x 4, chính xác. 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 Không chính xác. Chính xác. Chính xác. Số điểm đã đạt gần đến 80, nhưng ở nửa sau thử thách, Ngọc Thịnh đã bỏ khá nhiều khối Rubik. Rốt cuộc có bao nhiêu cái được khôi phục? Thử thách sẽ thành công hay thất bại? Chúng ta hãy cùng chờ xem. Thần kinh chúng tôi cũng bị căng thẳng kinh khủng. Ngồi ở vị trí giám khảo này khó chịu ở này. Chính xác. Chính xác. Chính xác. Chính xác. Scooby. Không chính xác. Chính xác. Chính xác. Yes. Cuối cùng Thịnh đã làm nức lòng người hâm mộ, đã không làm chúng tôi cảm thấy bị hụt hẫng, quá là nể phục. Thở phào nhẹ nhõm. Ngọc Thịnh đã vượt qua số điểm yêu cầu, và giới hạn của chàng trai này đến đâu? Hãy cùng tiếp tục theo dõi. Pyramid. Chính xác. Chính xác. Chính xác. Chính xác. Rất là cảm ơn sự miệt mài của cô thư ký. Và hiện nay tất cả số điểm đã được lưu trên hệ thống. Chúng tôi cần biết điểm số bạn đạt được. Điểm cho 100 thưa quý vị. Thử thách thành công. Có một cái mà Tiên để ý đó là trong lúc quá trình bạn làm thì có những cục Rubik nó khó hơn hoặc là nó mất thời gian nhiều hơn, thì bạn giữ lại đó, bạn giải một số cái trước mắt, sau đó bạn quay lại giải tiếp cái cục 4x4 đó. Đã chơi là phải chơi cho tới cùng luôn. Rất là cảm kích tinh thần của bạn Ngọc Thịnh. Rồi, em sẽ cố Và có một cái là Tiên lưu ý là hình như là bạn Ngọc Thịnh chưa có nhuần nhuyễn lắm với cái loại 2x3 đúng không? Tại vì bạn hình như bỏ cũng phải mấy cục 2x3. Dạ vâng, đúng rồi. Cục 2x3 đấy nó sẽ khó hơn cục 3x3 rất là nhiều ấy. Ủa vậy đó hả? Dạ vâng.
Tại vì em biết sao không? Cái 3x3 nó là lập phương, Rồi. nó có cái công thức nó dễ hơn. Còn Còn là cái chữ kia nó nhật. là hình hộp chữ nhật. Cái công thức nó đi ngược ngạo hơn ta. Hình như là tôi thấy có một cái cục 4x4 là bạn bỏ qua đúng không? Tôi đang nghĩ cái cục đó là cái cục của tôi phá. Em cũng nghi như vậy. Dạ vâng. Chính xác. Bàn tay của anh là bàn tay ma lực. Tại vì hồi nãy tôi phá rất là kỹ. Phá có tâm. Đúng rồi, tôi phá rất nhiệt tình. Chính vì tôi phá kỹ á, cho nên khi tôi cho điểm á, là tôi muốn bạn điểm 5. Và tôi thấy hoàn toàn xứng đáng. Và khi bạn hoàn thành xong và cái số điểm hiện lên, cái người mà sướng đầu tiên là tôi nè. Chúc mừng bạn. Càng về sau cái cử động tay, nhất là cổ tay của mình, ngón tay mình nó sẽ mỏi dần dần, nó làm chậm dần cái quá trình làm. Lúc mà đến đoạn cuối rồi thì em thấy cảm giác rất là mỏi. Mỏi Và chứ. cái số lượng Rubik nó tràn về nó nhiều quá, nên thành ra là em cũng phải đặt Rubik khá là nhiều lên bàn để đợi sau khi giải những cục dễ trước thì mình sẽ quay lại giải. Xin hỏi em là đã bao giờ em phải làm một khối lượng nhiều như thế này chưa? Thật ra thì nếu mà khối lượng nhiều như này thì em chưa làm bao giờ. Tại vì Lần và đầu nhiều tiên. loại khác nhau như thế này em cũng chưa làm bao giờ. Lần đầu tiên luôn. Dạ vâng. Thưa quý vị, tôi nói thật, đây là những cái tài năng mà thật sự khi mình xem mình ngưỡng mộ vì họ là người Việt. Bởi vì những cái điều này chúng ta thấy trên truyền hình, trên YouTube, đa số là các bạn bè quốc tế họ làm. Học đâu xa xôi, học chính người Việt của mình thưa quý vị. Yes. Yeah. Và cũng như mọi người đã thấy, đây là thử thách lần đầu tiên một số lượng Rubik khổng lồ mà bạn gặp trong đời của mình. Và cái số loại Rubik cũng nhiều nhất từ xưa đến giờ. Và bây giờ, giám khảo khoa học của chương trình Trần Thành Nam sẽ phân tích về cảm xúc cũng như là những đánh giá của anh về góc độ khoa học. Giải Rubik cũng cần phải có cái tư duy toán học và cũng phải có một cái tư duy hình học, tại vì là tất cả các cái khối Rubik ở đây là xếp lần lượt với nhau và có những cái khối Rubik là dị hình. Và trong cái quá trình các cái khối Rubik mà chạy trên băng chuyền này thì cả cái năng lực mà tư duy bao quát xem là cầm cái khối nào giải các cái khối nào trước, đặt vào khay và bỏ qua những cái khối nào đều có chiến lược cả, để cuối cùng là thu được một cái số điểm cao nhất. Tôi muốn hỏi bạn thế này, cách đây 2 năm thì tôi có tham gia làm cái chương trình ở Việt Nam. Thì có một khách mời là một cậu ở Trung Quốc. Cậu cũng là một nhân vật rất là nổi tiếng trong làng Rubik thế giới đấy. Cậu có thể bịt mắt xoay được. Thứ hai, cậu cũng vừa tung hứng 3 cái Rubik và cậu vừa xoay trên không trong một khoảng thời gian rất là nhanh. Những cái đấy thì đối với bạn có khó không và bạn có làm được không? Vâng, thì thật ra thì đối với cháu thì những cái đấy là không khó. Nhưng mà thành thực mà nói thì cháu không làm được. Tại sao? Tại vì cháu không chơi chuyên về cái mảng bịt mắt và cái mảng tung hứng đấy. Thế còn thế mạnh của cháu là gì? Thế mạnh của cháu là những cái nội dung tốc độ thì nó sẽ đòi hỏi sự tư duy là giải làm sao mà mình có thể làm trong thời gian nhanh nhất và cái độ tối ưu của cái bước giải của mình. Mặc dầu là bạn có thể nói là bạn chưa làm được hoặc là bạn chưa thử, nhưng mà tôi cũng vẫn muốn rằng là sau khi bạn chinh phục được rồi thì hãy chấp nhận một cái giới hạn mới và thử chứng minh cái giới hạn mới của mình. Thật sự nếu như mà không có những thử thách của anh Nam thì chương trình chúng ta không thể thú vị được như vậy. Em có chấp nhận cái lời đề nghị đó không? Dạ vâng, em sẵn sàng chấp nhận cái lời đề nghị của anh Nam. Dạ vâng. Đó là một lời kiều chiến đến từ giám khảo Thành Nam và bạn hoàn toàn chấp nhận. Tôi cũng đã lấy được một cái khối Rubik 2x2. Với cái khối Rubik này bạn sẽ có một vài giây để bạn nghiên cứu trước, và tôi muốn là bạn sẽ giải nó trong tình trạng là bạn sẽ bịt mắt lại, không nhìn thấy khối Rubik này, để đánh giá xem là khả năng ghi nhớ của bạn như thế nào. Cứ thử đi em, thử phá bỏ giới hạn mình một lần. Nhưng mà em nghĩ lần này em có thể làm được ạ. Ok. Và giới hạn của bản thân sẽ được phá vỡ như thế nào? Mời em. Thưa quý vị, tuyệt vời. Bạn giỏi đến mức độ mà nhiều khi xoay như một quán tính không cần phải suy nghĩ. Bái phục. Em xin cảm ơn ạ. Và điểm số anh Nam sẽ dành tặng cho bạn sẽ được hiển thị trên màn hình ngay bây giờ. Yes. 117 điểm. 117 điểm thưa quý vị. Chúc mừng em.
Và với số điểm này, bạn chính thức trở thành thành viên tiếp theo của biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam. Thưa quý vị, Ngọc Thịnh. Và tôi mời nhà thiết kế Công Ký sẽ đại diện chương trình gửi tặng cho bạn huy chương danh dự. Vâng, xin cảm ơn ạ. Hãy chào đón thành viên tiếp theo trong biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam của chúng ta, thưa quý vị, Ngọc Thịnh. Yes. Trong phiên bản siêu trí tuệ của quốc tế cũng có một phần thi y chang Ngọc Thịnh luôn, và bạn thí sinh đó cũng đã đạt được cúp, và Việt Nam chúng ta cũng đã có thể đạt được cái chiếc cúp đó. Điều đó chứng tỏ rằng là biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam sẵn sàng nghênh chiến với tất cả những đối thủ trên thế giới, và Tiên thực sự rất là tự hào về biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam.